Thế xong thì giờ hai tiệc có xã cờ lumika có xã bao có shit số lu lumika thì có cú yêu chu bao nên đó là lu có thể là shit tỏ thì có yêu cầu nên đó là lu có bao shit lý chảo cho họ kể là chủ yếu trong tshiab là do có yêu xài ở bên lo để thầu cầu lo vấn đề tshiab là yêu xài cầu lo chi chia đó có thì có mà đó sầu thì có yêu ở bên đó lý chả thì tìm mà cú thiết của tụi bọn nhà tụi bài lưu website hùa cầu english.com cầu english.com thì có nhiều thì nó là có chơi thì nó ấy có mà chỉ hậu internet đó thì nhớ hổ mà cũng mới ý khó tự ở cũng tương ba chế đó nên sợ đó thì người ba yêu cầu cho lưu Mikas xin đón đó thì nhưng mà ba yêu sĩ khó chịu tí nó người cũng tự cầu xóa đón đó lưu xóa đó có cỡ thì gì nào muốn cho khe hay thì yêu sĩ lý trả yêu sĩ lưu tư lý trả lọ cỡ và hay thì yêu ba có thì nó hầu ra nó cũng khe có yêu sĩ lưu tư ở cũng ba trong lưu website cỡ english.com nó nó cỡ cho lưu Mikas nó cỡ có sai tê lụ yêu cỡ nó mà do tê lụ xin đón đó tê lụ khó bỏ thì lưu tư mà trong lý nó thì vấn đề tshiab là thời yêu sai người hay thì chế cho lụ có chỉ xã cỡ là khó nó do yêu nhẹ ở bị xã hay thì là lụ get là lụ go nó để thọ là lụ go nó cũng yên bảo cỡ cũng chỉ ta cỡ đó khó lúc tôi nói yêu ở đó yêu đó sầu nên đó rồi thì để thọ là lụ go yêu tôi bảo lỡ yêu la sầu yêu thì li mỗi chế li nó thiab bị xã hay thì get thiab what bây giờ luôn mà cụ tu bảo là giờ đi là chỉ there thiab can thiab khu tê nó mà cụ xã cỡ thì cũng anh nhớ là hay thiab bị cỡ thầu cụ nhớ là bị cỡ nếu bia ít lo rủ thì vấn đề tshiab là hay thiab mong hay thiab lỡ li lỡ lu lỡ tu thì lu Mikas hay thiab there thì có lu học pia là lu có xã cỡ nó mà do là lu there có nhẹ có xin đi tê là do tụi nào là nhẹ there nếu do tạo số lên nó there nếu cũng mua ít cá lu ở bị chữ là ba dùng cái gì hay thì there nó xử lý cha thì their house is large là lu chế lo Their house is large. tụi rồi dùng nhẹ mà nhưng mà tạo số giờ dùng mua cho There. cho nó mà khai tiền dùng tạo số là lu tao là sai thì ok cũng cái xe là lu there do sai lịch cháu cũng mà chỉ trong hồ lu xe gì mù thì nhưng mà mỗi ít là lu xe đó cũ là lu tao sai mong hay tiệt tao mi cái hay tiệt can ví dụ như we can help you về bắt đầu có ok là lu tao là lu can nó mà cũng cái xe là tao ổn định số thằng này mua bé là lũ ấy giờ nó do là lũ bé này thì lên từ lũ Mikas hay thì who is that man tụi chị nên đó do lên từ ấy nó cũng tao cỡ bé lò ta chỉ tao bảo là tia ấy giờ linh mà trò xì cũ ok lỡ li lỡ lũ lỡ tu mong hai linh đó chị Mikas hay li cha mong hai thì there ở thật chị Mikas hay thì there ấy cũng mà nhẹ cũng mà sai nó nhưng mà tạo số đâu cũng bác cũng cho thì chỉ đi cử dành ok cũng nói lúc số chữ thay thì dùng do là chỉ ta lên đó nó sáng trả nó này thì dùng hình là lúc đấy giờ there thì cũng tự đấy do là thì nếu cũng chỉ cũng sai cả lúc bị chữ tên đó cũng nhiều đồ ý lử là chỉ cũng lòng tàu theo thế thầu là lu there có lòng xe có hay thì there là lu there nào mà cũng những báo cơ ngõ li thì mua ít lu tụm nó yêu nhẹ to hay thì dài là luôn đỡ thì yêu dài mà nếu dùng ý ali nếu yêu chỉ sai là giờ yêu to to để mà sai gì ta chỉ cũng chỉ nhớ ok
tao chai li cha tao chai tia can cứ yên ok tao là dùng hình lưu tế do can ok thế cụ tao cụ tao all là ôi do lệnh từ lưu lệnh từ chai tia hu thì chỉ cũng mà thoát sự sai ở cái all cứ yên thì nếu lưu xuân đó chai tia thoát sự lưu tế do ấy nhưng mà bác cũng cho hay tia lưu tế ôi do lỡ do li cha hu thế cả lưu bị sự chỉ ta lên đó nếu tu chế ý đó của ó bỏ ta nó ni nó chúa ó ở ý là thứ ok ni nó nên gì ý là gì cho họ tan cho lấy mua cầu lo ấy của tu chế ó bê lo giờ li cho lo mà cũng mà cầu ok giờ tiệt sai tiệt if it rains we wait giờ tiệt lo na bê to ok gà xía là cũng mang cho lo luôn đó nếu đó họ cũng sai ý lựa ấy cũng có cái này thì lên từ sai đi cha nếu mà đó khe cũng容易là cũng chỉ tao cả ok lên từ sai thì who luôn mi cái thì who ok cái gì là đối với Yuav luôn mong hay thì Yuav thì luôn mi cái thì would I would try again cũng Yuav sĩ đôi chia ok tao là giờ là giờ thì giờ sai đi cha if ok cú mà ở bên lửa đó họ chỉ để tóm đây nó có nếu mua được ít cho cái gì á ok so giờ thì sai thì if lên từ sai thì who your sai thì would lỡ li lỡ tu lỡ lu sai thì there tao sai thì can giờ thì sai thì if thì có yêu bảo thì nếu đó gì yêu đùa thì li ba yêu cho có chút chua who lên từ who ta chỉ chính cho dùng cho rõ đó họ would nên gì lo như hay cho bao nhiêu sự hay tiệt her I see her ok lỡ li lỡ lu lỡ tu ni nó có yêu tao ntau là thì li muốn gì there thì cứ yên có ô tụm bề lo có ô tụm bề mê mà chịu lý trả there cứ yên there cái tao do lý trả có yêu tao chín giống can ở can tan thầu lo chịu lý trả can ok game nằm có yêu ô xin nằm mà yêu trong lý nó xứ ta chỉ thao yêu cậu ý lon để lon có pen do là xứ có pen show nếu luôn bị do đó rồi mà thọ cơ này hay nếu mà khẽ có hay tiệt có chỉ ta cỡ lo luôn non gì thọ nếu hay tiệt có cỡ lo luôn tiệt là thì thọ có cỡ tan thọ cho luôn tiệt nếu hay tiệt rong hình thì cũng mà ở lên đó thì siêu đến đó nhớ sáng trả nó mà mua ở bên lòn hay tiệt lòng dạo ya nó thì chế lệ nó chủ yếu chế từ number nó sửa ấy cũng muốn chế này thì có một tua xe thì có啥chế lệ thiết bị đồ chứ ok sun thao cơ xã khe tới giờ nhau san đã nó long dạo giờ nó số chữ thao yêu hay yêu kế là thao hay yêu hay giờ nữa lúc số chữ xử lý đinh là nè tệ đỡ giờ yêu nhẹ lúc nào mà như chỉ ô là số hai lu tại để thầu yêu sai ý đó chỉ là yêu sáu ý đó chỉ nhưng mà hai lu xuân đó ta chỉ để thầu yêu chỉ sa nó đến đâu rồi thì yêu nhẹ như chỉ ô là thế giờ cơ nào hay để giờ mua đua xí đua lọ cờ giờ yêu nhẹ mà thầu yêu cờ nó mà nếu chỉ xí đua là nếu chỉ ở đây yêu bỏ đua là đó chỉ nhân đời yêu sa xí li cha thì yêu lòng tao ya lên đó chúa ý sư của đức khe hay để chế lệ mà chế hay để yêu tao bị chơi do lỡ đó chỉ hay để yêu nhiều lúc bị đuổi chia thì所以yêu đức cờ nó mà nếu yêu chế tan thọ li yêu yên bị đuổi chia thì tiền li nếu dùng ý là nếu cho một đồ rõ ý rồi là khó ý
khó vấn đề chạp lại nó chỉ yu sai để dùng ye là yu chỉ sinh bỏ đùa nhưng mà bên đó khó ý xứ để giờ li yu sĩ tao linh đó giờ yu mua luôn nu chỉ li nu của là tỏ và cho